Và bây giờ chúng ta đã hoàn tất thiết kế xong một cái trang web bao gồm những trang giới thiệu, liên hệ tin tức cũng như là giao diện vô cùng bắt mắt và tuyệt vời, mà quý anh chị không cần biết một chút nào về coding hay là Go Gaming cũng có thể thiết kế được những hiệu ứng số nhảy như thế này và những hình ảnh có những bố cục đẹp lạ như thế này, cũng như là những cái nút liên hệ ha. Và chúng ta có cái nút trở lại đầu trang ở bên đây, logo, số điện thoại, giờ giấc làm việc, liên hệ qua mạng xã hội. Mến chào tất cả quý anh chị và các bạn. Chào mừng đã quay trở lại với kênh Thuận Chuẩn SEO. Cũng như quý anh chị lần đầu đến với kênh, Thuận Chuẩn SEO là kênh chuyên về những video hướng dẫn thiết kế website online, hỗ trợ mạng xã hội và hướng dẫn kinh doanh online miễn phí. Ngoài ra quý anh chị có thể ghé thăm trang web của chúng tôi tại đường link đó là học.thuận-chuẩn-seo.com. Tôi để ở giữa màn hình địa chỉ để đăng ký tham gia những khóa học miễn phí và tài liệu mà chúng tôi đã chia sẻ ở trên này. Và một lần nữa, mến chào quý anh chị đã đến với kênh Thuận Chuẩn SEO. Phần đầu tiên, chúng ta sẽ khởi chạy trang web ở trên Profihot. Chúng ta sẽ đăng ký hosting miễn phí tại đường link ở dưới phần mô tả video này. Quý anh chị nhấp vào và sẽ đến trang web Freehot này. Ready to load your website. Bạn đã sẵn sàng khởi chạy website của mình chưa? We register. Quý anh chị đăng ký bằng email address. Và bây giờ chúng ta sẽ tạo tài khoản bằng email đó. Và đây là password. Quý anh chị và các bạn cần lưu lại và nhấn vào dấu tích này để đăng ký. Sau khi tích vào đó, quý anh chị vào Gmail mà mình vừa đăng ký tài khoản để kích hoạt tài khoản account active và nhấn vào cái nút màu xanh này. Sau đó quý anh chị sẽ chọn một tên miền miễn phí bằng cách nhấn vào cái dấu cộng Create New Website. Ở đây enter archive name for your website là cái tên subdomain mà quý anh chị muốn cái địa chỉ trang web của mình được tạo. Ví dụ đây tôi sẽ đặt tên là myhouse.dhc và chọn cái domain là unaux.com và tích vào free domain, tích vào dấu tích này. Và chúng ta đã có một miền miễn phí. Phần thứ tư, chúng ta sẽ cài đặt WordPress. Quý anh chị nhấn vào Manage hoặc mở đường liên kết mới. Tiếp đến chúng ta sẽ đợi cái chỗ Creating này load một chút và chúng ta refresh lại cái trang hoặc là nhấn F5. Chúng ta sẽ nhấn vào cái Control Panel. Ở đây chúng ta sẽ chuyển hướng đến Control Panel và thực hiện theo hướng dẫn video này. Cảm ơn bạn đã khởi tạo. Và đến khu vực quản trị cPanel, chúng ta sẽ kéo xuống dưới. Ở phần Software sẽ có cái Create App Installer. Chúng ta sẽ nhấn vào đó để khởi tạo trình duyệt web. Tiếp tục chúng ta sẽ nhấn vào Install ngay chỗ duyệt web này. Và đây chúng ta sẽ setup một web bằng cách chọn 5.9.3
là bản mới nhất. Và tiếp tục chúng ta để mặc định ở Site Setting, ở Admin Account, Admin User, Name, Admin Password là hai mục quan trọng mà chúng ta cần tạo tài khoản để lát nữa chúng ta đăng nhập vào tài khoản admin. Ở bằng password chúng ta cố gắng có ký tự Hường, ký tự Hoa và ký tự đặc biệt và những con số từ 14 ký tự trở lên để cho tăng tính bảo mật. Và chúng ta chọn Language, chọn ngôn ngữ, Vietnamese ở cuối cùng. Và chúng ta để mặc định hết và kéo gửi xuống dưới, nhấn vào Install Now. Và quá trình setup website WordPress của quý anh chị và các bạn sẽ chạy. Sau khi đầy ống 100%, congratulations, chúc mừng bạn đã cài đặt thành công. Do là dùng nó free cho nên quý anh chị và các bạn cần một thời gian nhất định để cái miền này được khởi tạo ở trên cái hot free. Do thời gian khởi tạo cái tên miền MyHouse DHC khá lâu cho nên tôi sẽ demo trên cái rẻ mà đẹp store với tên miền olivelala.com. Chọn tên miền về hot free này cho quý anh chị xem demo. Và bây giờ chúng ta sẽ vào phần thứ hai, đó là bắt đầu xây dựng trang website web của mình. Phần 1 đó là đăng nhập quản trị website với tên miền. Chúng ta sẽ thêm wp-admin là đường link để dẫn đến trang quản trị admin. Ở đây tôi dùng rẻ mà đẹp store thì tôi sẽ copy vào đây và gắn wp-admin ở cuối và nhấn enter. Do đã chọn tên miền olivelala.com về cho nên sẽ được chọn về tên miền này ở phần đăng nhập cũng như là hiển thị giao diện website. Ở đây chúng ta sẽ điền cái username cũng như là password lúc nãy. Sau đó nhấn login và đây là phần quản trị website WordPress. Bây giờ lỡ như chúng ta quên mật khẩu đó thì như thế nào? Quý anh chị quay lại Square và chọn vào như video đang hướng dẫn. Ở đây chúng ta sẽ nhấp vào cái WordPress, kéo xuống dưới. Chúng ta nhấp vào cái bút chì ha, nhấp vào cái bút chì để vào đây thay đổi lại cái admin account. Chỗ này gồm admin username và admin password. Chúng ta thay đổi lại và kéo xuống dưới chúng ta nhấn install là được. Save install detail. Còn như tôi không có đổi cho nên tôi sẽ không nhấn ha. Sau khi đăng nhập quản trị, chúng ta sẽ chọn một giao diện web miễn phí từ WordPress. Thì trước tiên chúng ta sẽ vào setting, chọn General để thay đổi ngôn ngữ cũng như là cài đặt. Membership chúng ta thích chọn. Ở Site Language chúng ta sẽ kéo xuống dưới cùng, sẽ thấy tiếng Việt ha. Rồi chọn cái time zone là cái múi giờ của khu vực Việt Nam mình, đó là UTC+7. Ở đây format chúng ta sẽ format theo kiểu là ngày, tháng, năm. Rồi ở dưới đây có nút màu xanh, nhấn Save Change, lưu thay đổi. Sau như lưu thay đổi chúng ta sẽ được tải lại trang với phần tiếng Việt. Chúng ta sẽ tiếp tục vào giao diện. Ở đây là nơi
danh sách những giao diện mà chúng ta đang có và đã cài đặt trên website của mình ha. Cài đặt nhưng mà chưa kích hoạt thì mới sử dụng. Và đây có rất nhiều mẫu miễn phí. Quý anh chị và các bạn có thể chọn một mẫu bất kỳ, phổ biến, mới nhất hoặc là yêu thích. Có thể chúng ta sẽ chọn bộ lọc theo đặc điểm, lọc về giáo dục, giải trí hay là thương mại điện tử chẳng hạn. Chúng ta tích vào và thực hiện lọc, sẽ xuất hiện những trang thương mại điện tử. Chúng ta tích chuột trái vào và xem thử giao diện ha. Và mỗi giao diện sẽ có cách cài đặt cũng như là thiết kế riêng. Thường thì những mẫu miễn phí thế này tác giả sẽ hạn chế những phần thiết kế, chỉ có nâng cấp lên bản Go thì mới có thể thiết kế y chang như cái demo mà người ta để cái hình ở đây. Sau khi đã cài đặt thì chúng ta tích chọn kích hoạt là sẽ kích hoạt cái đêm đó, còn không chúng ta sẽ quay về danh sách các giao diện để kiểm tra xem khi cài đặt Yumi ship này đã xuất hiện ở đây. Theo video này tôi sẽ chia sẻ cái đêm đó là Blossom. Vì vậy chúng ta sẽ tải cái đêm đó về. Ở dưới phần mô tả video này sẽ có đường link tải cái đêm Blossom đó về. Sau khi nhấn vào đường link, chúng ta sẽ đến đây và nhấp chuột phải vào, chọn tải xuống. Đây là đêm chính, còn cái Blossom Chill này đó là đêm phụ. Và chúng ta tải xuống hai cái đêm này. Sau khi việc tải xuống hoàn tất, chúng ta sẽ up hai cái đêm này lên cái website hoặc web khi nãy chúng ta vừa khởi tạo ha. Chúng ta có thể hiển thị trong thư mục và chọn tải lên, nhưng ở đây tôi sẽ hướng dẫn quay lại giao diện, chọn thêm mới, chọn tải giao diện lên. Tôi sẽ hướng dẫn kéo thả từ dưới đây là kéo lên ngay chỗ chọn tiệp luôn ha, và nhấn chuột trái giữ, kéo đi. Chúng ta sẽ kéo Blossom 3.13.3 cái bản này trước, rồi cái file chill mình sẽ cài đặt sau. Sau khi kéo lên, chúng ta sẽ chọn cài đặt, đợi một thời gian để tải giao diện, chọn quay trở lại giao diện, tiếp tục thêm mới, tải giao diện lên và kéo vào vùng chọn tiệp, nhấn cài đặt. Chúng ta chọn vào tới trang quản trị giao diện để kích hoạt cái đêm. Bây giờ chúng ta kích hoạt cái đêm nào đây? Chúng ta sẽ kích hoạt Blossom Chill ha. Đó, chúng ta nhấn vào cái nút kích hoạt. Rồi sau khi kích hoạt xong, chúng ta sẽ nhấn chuột phải chỗ My Log này và mở release mới để xem giao diện của Blossom. Và đây là giao diện. Phần tiếp theo là chỉnh sửa nội dung web. Ở khu vực quản trị, quý anh chị sẽ chọn vào trang, chọn vào tất cả các trang, và đây là danh sách những trang hoặc là page có trên website của chúng ta. Chúng ta sẽ chọn thêm trang mới ở đây hoặc thêm trang mới ở đây, nhấn vào, hoặc có thể chuột phải và mở đường liên kết mới. Ở đây thêm tiêu đề, chúng ta sẽ thêm cái tên trang, đó là trang chủ. Chọn đăng. Bạn đã sẵn sàng đăng chưa? Nhấp đăng lần nữa và chúng ta đã đăng trang chủ. Tiếp đến quay trở lại danh sách các trang, chọn thêm mới như thao tác vừa rồi để thêm trang giới thiệu. Tiếp đến
chúng ta sẽ thêm trang, đó là trang liên hệ. Nhấn đăng. Chúng ta quay trở lại đây và nhấn tải lại trang để xem những trang lúc nãy mà chúng ta đã tạo ha. Nó sẽ xuất hiện ở đây, bao gồm trang chủ, liên hệ và giới thiệu. Lát nữa sẽ có phần hướng dẫn đưa trang chủ ra tên miền chính. Bây giờ sẽ tiếp đến đó là cái phần thứ hai của chỉnh sửa nội dung web, thiết kế phần header. Đó là phần đầu trang bao gồm logo, menu cũng như là các icon mạng xã hội. Ở đây chúng ta sẽ chọn tùy biến ở phần giao diện chính. Tùy biến chọn header. Đây là nơi chúng ta sẽ thiết kế cái header của mình. Nhấn giữ chuột trái và kéo cái sạch icon xuống đây ha, hoặc là ghi cái main menu là cái menu chính, bao gồm trang chủ, giới thiệu và liên hệ. Còn cái thanh ở cuối cùng sẽ là ẩn đi, không xuất hiện ở header. Đó, chúng ta nhấp vào cái HTML1 sẽ chuyển đến đây và thay đổi cái text ở trong đây ha. Ví dụ đây sẽ là chào mừng đã đến với trang web, đã đến với trang bất động sản. Thì đây là website demo ha. Quý anh chị chủ yếu theo dõi để biết được cái cách thay đổi những cái thông tin đó như thế nào. Còn top 3 menu chúng ta cũng kéo xuống đây để ẩn đi. Not in use, đó là không có sử dụng, chúng ta kéo xuống đây. Đăng ký tin hay là cái kẹt, cái account, cái thanh ngăn cách, chúng ta kéo đến đây hết. Còn cái search form này là cái khung tìm kiếm. Ở đây chúng ta thấy còn trống thì chúng ta sẽ có thể thêm những cái nút là button 1, button 2. Chúng ta kéo cái contact lên cái top 3 ha, ở trên cùng cái hàng đầu tiên ở giữa. Chúng ta sẽ thay đổi cái thông tin của cái contact này. Chúng ta nhấp vào contact và chúng ta sẽ theo dõi cái sự thay đổi ở bên cái cột bên trái này ha. Đó, nó sẽ nhảy ra số điện thoại ha. Chúng ta thay đổi số điện thoại của mình vào đây. Đó. Cái khu vực contact này thì sẽ hiển thị như thế nào khi chúng ta đánh, sẽ hiển thị như thế. Cho nên bỏ dấu cộng đi nếu chúng ta là doanh nghiệp kinh doanh ở trong nước. Còn icon size có nghĩa là kích thước của cái icon. Lần trước cái test trước số điện thoại. Email chúng ta cũng thay đổi luôn. Rồi giờ mở cửa ha, tùy vào nhu cầu mà chúng ta sẽ thêm. Nếu thêm nhiều quá cũng không tốt, nhìn nó chật chội. Ở social icon cũng vậy, chúng ta chỉ nhấn vào và chọn các icon tay cái kiểu ha. Đó. Và ở trong những cái ô này sẽ là URL của Twitter, của Facebook, của Instagram, Pinterest, của TikTok. Nếu chúng ta xóa đi không có còn cái chữ nào ở đây nữa thì nó sẽ không có hiện icon lên. Của Facebook là https www.facebook.com. Cái URL của cái trang Facebook profile hoặc là URL của cái fanpage chúng ta chỉ copy và dán vào đây ha. Ở đây tôi mở cái Facebook đó, chọn vào group của mình đó, và bôi đen, chuột phải sao chép, quay lại đây và dán vào đây ha. Đó.
Tiếp đến nữa chúng ta sẽ thêm email, mà cái email ở bên contact hồi nãy chúng ta đã có rồi ha, thì nó dư. Chúng ta có thể giữ một trong hai bên, một là giữ bên này, bên social icon, hoặc là giữ ở bên contact ở giữa này ha. Chúng ta cần vừa đủ thôi, chứ không phải có thông tin nào chứ để lên hết thì nó sẽ thừa quá. Bây giờ tôi sẽ xóa đi ở bên contact ở giữa này. Tiếp đến nữa là cái hàng thứ hai, đó là cái logo ha. Đó, chúng ta nhấp vào cái logo đó, nhấp chuột trái vào, chọn remove, nó sẽ xóa đi cái mặc định. Chọn select, và tôi đã chuẩn bị một cái logo trước để tải lên, thì chúng ta sẽ đi lấy cái logo đó. Đây, logo đây. Tải lên xong chúng ta sẽ chọn đầu tư bất động sản ha, cái logo hình một căn nhà màu đỏ. Sau khi xong chúng ta sẽ tiếp tục chọn cái biểu tượng size. Biểu tượng size là những cái biểu tượng ở trên trình duyệt đây ha. Đó, màu cam, màu xanh trên đây đó. Cái Facebook này nó có cái icon biểu tượng size là hình tròn, có chữ F ở giữa. Thì chúng ta có chuẩn bị riêng thì chúng ta tải lên ha, còn không thì tôi lấy cái demo của cái logo luôn. Rồi chúng ta cắt, phải đảm bảo chỗ này là hình vuông ha. Đó. Sau khi xong hết thì chúng ta tên website, khẩu hiệu. Cái này một lát nữa sẽ hướng dẫn sau. Chúng ta chọn đăng đi ha, để xuất bản, để lưu lại những gì đã làm từ nãy đến giờ. Và chọn một mũi tên, quay trở ra ngoài đây, quay trở ra tới cái my blog ở đây luôn. Chúng ta chọn header lại và chọn cái màu sắc cho top 3 ha. Đó, background color. Chúng ta chỉ đích chuột trái vào và chọn màu thôi. Đó. Chứ chọn màu mà chủ đạo dựa theo cái logo hay là cái phong thủy của quý anh chị. Nó hơi tối tối màu một chút cho nó bật cái chữ lên ha. Và sau đó chúng ta nhấn đăng. Chúng ta refresh lại trang, nhấn F5 hoặc là nhấn vào đây. Rồi ngay chỗ search này nó có tiếng Anh không? Hay là cái chỗ main menu này vẫn chưa xuất hiện mấy cái trang chủ, trang giới thiệu. Chúng ta quay trở lại cái phần admin, chọn giao diện, chọn menu để tạo menu. Chúng ta chưa có chọn tạo cái menu nào mà, đúng không? Ta mới tạo trang thôi. Tới đây điền cái tên menu vào, menu main hay menu chính gì đó. Đó, ở hiển thị ở vị trí nào, chọn main menu mobile và thích chọn tạo trình đơn. Sau khi load xong trang, chúng ta sẽ thêm chúng ta quay giao diện và load lại vẫn chưa thấy ha, vì chúng ta chưa có thêm cái trang nào hết, chỉ mới tạo thôi, tạo cái tên thôi, chứ chọn nơi hiển thị. Giờ chúng ta quay qua đây, ở bên cột bên trái này thích chọn 3 cái, thêm vào menu. Đó. Dưới đây sẽ có liên kết tự tạo, chuyên mục và bài viết ha. Đó. Quý anh chị cho theo dõi kênh YouTube cũng như là TikTok Hường Nguyễn Sale. Có đường link ở dưới phần mô tả video này để theo dõi những tiếp ngắn cũng như là những cách để thêm những bài viết, những chuyên mục này vào menu của mình chi tiết. Sau khi mà chúng ta nhấn lưu menu, vào đây chúng ta F5 lại,
và đã xuất hiện những cái trang ở phần main menu trên trang web của chúng ta rồi ha. Bây giờ chúng ta dời cái phone tìm kiếm qua đây, chỉnh dài ra ha. Đó. Hay co lại, hoặc là chúng ta kéo cái main menu lên đây ha, cho nó gọn. Chúng ta chưa có nhiều thông tin ở cái phần header lắm, chúng ta nhấn đăng. Quay trở lại tùy biến, chúng ta lấy order là cái chữ search trên đây, chúng ta ghi lại thành tiếng Việt, tìm kiếm sản phẩm hay là tìm thôi cũng được. Đó. Bạn nên tìm quyển sách nào, bạn nên muốn tìm thiết bị điện nào, và nhấn đăng ha, để lưu lại ha. Rồi chúng ta sắp xếp lại cái vị trí, thường trang chủ, xong sẽ tới trang giới thiệu, trang liên hệ và chọn lưu menu. Đã xong phần header, chúng ta sẽ tới phần footer, quay trở ra ha. Đó. Có chữ footer, mũi tên đi xuống nè, tích chọn vào. Chúng ta sẽ tắt cái enable footer 1 này đi, là cái active với gallery này ha. Là tích vô đây, tích vô, tắt là mất. Rồi chúng ta sẽ sửa cái unit đinh này ở đâu, chúng ta lăn chuột xuống dưới, có cái chỗ là button tab primary ha. Đó, chúng ta sẽ sửa cái chỗ unit đinh này thôi, sẽ dựa theo cái trang web hoặc là cái tên thương hiệu ha. Bản quyền thuộc về bất động sản Olivella, đây là tin vào bữa gì đó. Rồi sau đó chúng ta chọn màu sắc để cho phù hợp với cái phần header lúc nãy ha. Chúng ta chọn màu xanh và cho tối màu một chút. Sau khi thấy ok rồi thì chúng ta nhấn đăng. Tiếp đến phần thứ tư, đó là thiết kế trang chủ, trang giới thiệu, trang liên hệ từ thư viện có sẵn của cái Academy Lesson này. Ở tất cả các trang chúng ta chọn Edit with YouTube Builder để mở chỉnh sửa YouTube Builder lên. Chúng ta nhấp chuột phải vào FTP này để delete và chọn vào Element ở đây, chọn vào Lesson Studio ở đây để đến những cái giao diện miễn phí mà cái đêm này cho chúng ta sử dụng ha. Và ở đây chúng ta sẽ có e-commerce, full page. Đó, có rất nhiều mẫu ha, về khách sạn, nhà hàng, về cửa hàng hoa, spa chó, hoặc là thời trang freelancer ha. Bây giờ chúng ta sẽ review thử cái restaurant này. Nhấn vào review sẽ ra cái trang review, là khi chúng ta import và sử dụng cái mẫu này sẽ y như vậy ha, gồm có những hình ảnh và hiệu ứng y chang. Và quay trở lại, chúng ta nhấn chuột trái vào import, ngay chỗ cái giao diện đó tích chọn import image ha, nhấn vào star, nhớ tích chọn import image để chúng ta có thể dễ dàng chỉnh sửa. Và đợi load đến 100%. Sau khi load xong, quý anh chị và các bạn sẽ được dẫn đến đây, và có vẻ như giao diện không có tràn màn hình và rộng qua hai bên như là cái giao diện mẫu này, thì chúng ta sẽ vào cái hình bánh răng ở đây ha, rồi tích chọn vào cái khoảng không ở chỗ giao diện này, chọn bay full white. Tiếp đến đó, chúng ta chọn apply và đã như mẫu. Chúng ta chỉnh sửa những phần ở trên này rất dễ dàng bằng cách tích vào cái vùng chữ, sẽ mở ra một cái cột bên đây ha. Bây giờ chúng ta sẽ dịch sang tiếng Việt và sao chép.
Sự hỏi máy của bạn là ưu tiên duy nhất. Chúng ta dán vào ở chính giữa này ha. Đó. Hoặc là cái nút bút now này là đặt ngay, chúng ta có thể sửa lại, nhấp vào cái nút. Chỗ cái test chúng ta ghi lại là đặt lịch, đặt ngay, liên hệ ngay hôm nay. Đó. Chúng ta muốn viết in thì cứ để letter cat là ABC, hoặc là chọn ABC thường sẽ là viết thường ha. Rồi tiếp đến chúng ta qua đây lấy cái link sao chép địa chỉ liên kết của cái trang liên hệ, để khi người ta nhấp vào cái nút này ha, sẽ đến cái link, chúng ta kéo xuống liên kết, nhấp chuột trái chuột phải dán cái link nó vào đây ha. Rồi còn cái tiếp đó là cái hình cái hồ ha, với mấy cái ghế này. Chúng ta nhấp chuột trái vào chọn remove và select. Chúng ta chọn một cái ảnh có sẵn ở trên này, hoặc là chọn vào tải file, chọn tập tin mà cái ảnh chúng ta đã chuẩn bị sẵn ở trên máy tính ha, cũng giống như logo vậy. Đó, thì tôi chỉ có chuẩn bị logo, cho nên chúng ta sẽ chọn lại một cái ảnh media, và cái ảnh hồi lúc nãy ha, chúng ta view this image và sử dụng cái ảnh này. Tiếp đến cũng như những cái phần test này, test là chữ ha, test chứ nhắm vào, nhấp chuột trái vào là sẽ mở ra một cái cửa sổ bên trái này ha. Đó, ở cái hẻ giữa này chúng ta thay đổi, hoặc chúng ta mở Open Text Editor để chỉnh sửa, như là công cụ Word ở trên máy tính của mình. Chúng ta có thể dùng Ctrl B bôi đen, Ctrl Y kênh giữa, kênh bên trái bên phải ha. Đó, Ctrl C, Ctrl Z bình thường. Sau khi chỉnh sửa xong chúng ta chọn OK. Đó, sẽ hiển thị đây luôn, và chúng ta đã thấy được những gì mà chúng ta vừa chỉnh sửa ở cái phần test đó. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến cái nút này. Cái nút này toàn là tiếng Anh, Make your reservation ha. Thì chúng ta vẫn quay lại cái giao diện nếu chúng ta chưa có chuẩn bị những cái phần thiết kế, do là đặt chỗ của bạn, do là chúng ta là những người mới ha. Đó, chứ dựa theo những cái đơn mẫu như thế này hoặc dịch sang tiếng Việt, và chúng ta thay thế cái phần chữ ở chỗ đó. Ở phần layout style chúng ta sẽ chọn cái kiểu cho cái nút này. Còn color chúng ta chọn màu ha. Đó, chứ chọn một cái màu mà chúng ta ưa thích. Sau khi ưng ý thì chúng ta sẽ những thông số ở bên dưới chúng ta cứ giữ nguyên nha. Đó là cái giao diện mẫu người ta đã thiết kế những thông số như thế. Và cái hình nền banner bên này cũng thay đổi giống như ở trên. Ở đây là cái phần chữ chạy ha, chữ chạy ở trên, cái số ở dưới, số ngày mở cửa trong năm. Đây, số ngày mở cửa mỗi năm. Đó, chúng ta sẽ dịch sang tiếng Việt, hoặc là chúng ta có bao nhiêu đối tác, số lượng nhân viên. Nhấp chuột trái vào cái 365 này, sau đó chúng ta sẽ thay đổi cái 365 ở trong đây. Ví dụ 360 chẳng hạn, happy rate là khách hàng hài lòng, khách hàng hạnh phúc. Nếu mình biết tiếng Anh thì mình ghi luôn, nó dễ, nó cũng nhanh nữa. Rồi con số này chúng ta phải sửa đúng ha, sửa đúng ở trong này để nó chạy khi chúng ta lót trang. Tuy ở đây chưa hiển thị ở cái phần này, nhưng mà ở phần giao diện sẽ hiển thị những con số chạy từ 0 cho đến cái số mà chúng ta vừa đặt ha. Ở đây có những phần test này, chưa thấy test thì chúng ta chỉ nhấp vô mở Open Text Editor để chỉnh sửa như là Word. Và trang chủ này tôi hướng dẫn chi tiết, còn trang liên hệ, trang giới thiệu thì chúng ta sẽ lướt qua nhanh ha. Nhưng mà tôi cũng sẽ hướng dẫn quý anh chị và các bạn chọn cái giao diện nó phù hợp và cái cách chọn nó như thế nào. Đó, chúng ta sẽ chỉ xoay quanh những cái chữ, những cái nút và những cái đường link. Đó,
hình ảnh. Rồi website này phù hợp với việc giới thiệu bất động sản cũng như là giới thiệu về một cái nhà hàng, đồ ăn vặt. Do you have a question? Bạn có câu hỏi nào cho chúng tôi? Hay là bạn có một câu hỏi, hay chúng ta chỉ nhấp vào và chỉnh sửa thành tiếng Việt. Rồi get it just. Hãy gửi nó cho tôi. Nhấp chuột trái vào và sửa cái test ở chỗ này ha. Và sửa thành liên hệ cũng được. Qua đây chúng ta sẽ sao chép cái địa chỉ liên kết để thêm vào cái liên kết cho cái nút này ha. Đó, liên kết là một cái đường link thì nhấn vào cái dòng chữ hoặc là cái nút sẽ dẫn đến cái trang đích. Đó là trang có cái liên kết đó ha. Rồi sửa cái test liên hệ, nhấn update là lưu ha. Và chúng ta load lại trang để xem có xuất hiện chưa. Wow, chưa xuất hiện. Tại sao vậy? Quý anh chị đừng lo lắng, hãy quay trở lại trang admin và thực hiện theo giao diện, chọn cài đặt, chọn đọc ha, cái dòng thứ 3. Rồi chúng ta sẽ tích vào một trang tĩnh, trang chủ sẽ dẫn đến trang chủ, trang bài viết sẽ dẫn đến trang tin tức ha. Thì do chúng ta chưa tạo, một lát nữa tôi sẽ hướng dẫn cho quý anh chị. Sau đó chúng ta nhấn lưu thay đổi và quay trở lại phần trang chủ. Chúng ta load lại và đây là thành quả. Hồi nãy giờ chúng ta thiết kế cái trang chủ của mình. Đó, gồm những cái chữ chạy, số chạy, rồi hình ảnh, chữ ha, màu sắc. Và chúng ta không có cần tốn quá nhiều thời gian. Cũng như là cái nút ở bên dưới này, trở lại đầu trang ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp đến thiết kế cái trang giới thiệu và liên hệ. Quay trở lại cái phần tất cả các trang cũng thao tác như là trang chủ. Chúng ta mở cái UX Builder ra, chuột phải, xóa display content, thêm một cái element, chọn vào Luxem Studio. Ở đây là cái trang giới thiệu, thì chúng ta sẽ kiếm một cái mẫu about ha. About là về chúng tôi, about. Đó. Chúng ta có thể chọn review thử, nhấp chuột trái chọn review sẽ mở ra cái tab mới. Chúng ta coi trước ha, coi trước hay hợp rồi mới nhấn vào import. Import là sử dụng cái mẫu này cho cái trang giới thiệu này. Đó, đại khái cái nghĩa nó là vậy. Còn sau khi chọn xong, chúng ta nhấn vào import ha. Rồi ở đây chúng ta có phần test thì chúng ta sửa cái phần chữ. Đó, ở chính giữa hai cái thẻ H2 này. Phần test ở dưới đây là phần test theo đoạn, sẽ là thẻ B. Chúng ta có thể mở Open Text Editor để chỉnh sửa ha. Còn hình ảnh cũng thay đổi như là những gì ở trên trang chủ mà tôi đã hướng dẫn. Sau đó chúng ta nhấn Apply, nhấn Update là đã xong cái trang giới thiệu của mình. Tiếp đến là trang liên hệ. Quay trở lại tất cả các trang, chọn Edit with UX Builder, đóng bớt mấy cái tab và chúng ta cũng làm tương tự là xóa cái này đi. Chọn một cái Luxem Studio, chọn cái liên hệ là contact ha, tiếng Anh là contact. Đó, có rất là nhiều mẫu, có những mẫu đơn giản,
có những mẫu bản đồ. Thì bây giờ chúng ta sẽ chọn một cái mẫu đầu tiên đi ha. Đó, mẫu đầu tiên thấy nó gọn mà nó cũng theo kiểu logic. Một phần test chen giữa một cái hình chen giữa một phần test ha. Rồi import cái mẫu này vào. Chúng ta sẽ đến đây và thay đổi những thông tin liên hệ của mình nha. Address địa chỉ, số, đường, tỉnh thành, contact và liên hệ. Tích chuột trái vào và thay đổi. Phần test chúng ta vẫn thay đổi ha, với đội ngũ tâm huyết và luôn hết mình phục vụ khách hàng. Address call us gọi chúng tôi. Email, số điện thoại văn phòng, email doanh nghiệp, email cá nhân. Cái phần login này chúng ta bấm mũi tên nha ha. Cái phần login này nó thừa ha. Đó là cái graph. Rồi chúng ta nhấp chuột phải vào đây, xóa nó đi. Rồi sau đó chúng ta nhấn update khi đã chỉnh sửa thông tin xong. Và chúng ta đã thiết kế 3 trang: trang chủ, trang giới thiệu và đây là trang liên hệ. Và bây giờ chúng ta thấy cái phần menu này nó nằm ở giữa nên nó không được đẹp. Chúng ta dời qua bên đây và dời cái khung tìm kiếm ra giữa ha. Đó cũng được, cho khung tìm kiếm nó bự bự ra một chút. Đó. Thì chúng ta cũng khá là ít trang. Sau đó chúng ta nhấn đăng. Vậy là chúng ta đã hoàn thành việc thiết kế 3 cái trang tỉnh ha: trang chủ, giới thiệu, liên hệ. Và đây thành quả của trang chủ. Với sự hướng dẫn của tôi thì quý anh chị và các bạn là người mới chỉ cần biết máy tính sơ sơ cũng có thể thực hiện thiết kế một cái trang web cho mình như thế này rồi ha. Như đã hứa thì bây giờ tôi sẽ hướng dẫn quý anh chị thêm cái trang tin tức ở chỗ này. Thì chúng ta viết bài viết nó sẽ xuất hiện. Chúng ta quay trở lại, quý anh chị chọn tất cả trang và chọn thêm mới. Đặt tên trang đó là tên tin tức hoặc là kiến thức cũng được. Chúng ta đăng lên như 3 cái trang lúc nãy. Rồi sau đó chúng ta sẽ quay trở lại, chọn giao diện, chọn menu ha. Rồi chúng ta chọn tin tức ở đây. Nếu không có ở đây thì chúng ta chọn chỗ này, xem tất cả là cũng có tin tức ở đây. Chọn vào nút thêm vào tin tức, thêm vào menu hạ thấy tin tức, lưu menu. Và chúng ta vào cái phần cài đặt, chọn đọc, chọn trang bài viết lúc nãy. Chúng ta chọn tin tức và nhấn lưu thay đổi. F5 lại giao diện đã xuất hiện tin tức ha. Thích chọn thử vào trang tin tức xem. Tin tức là nơi chúng ta viết cái bài viết. Viết blog sẽ xuất hiện ở trên website cũng như là SEO ha. Đây là bài viết demo của cái dim lesson này. Nó sẽ có phần bài viết bên đây, danh sách các bài viết và cái sidebar. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn quý anh chị tắt cái sidebar này đi. Chọn tùy biến, chúng ta chọn blog, chọn blog layout. Ở blog sidebar chúng ta chọn no sidebar và nhấn đăng.
và chúng ta chỉnh sửa một ít nữa cho nó đẹp. Chúng ta sẽ chọn Board Layout là dạng Slide như thế này. Rồi chúng ta canh lại mấy chữ cho nó nằm sát ở bên trái này. Board Title Align Left ha, đó. Nếu có cái ảnh nữa nó sẽ nằm đằng trước. Chúng ta nhấn đăng, đồng nghĩa với việc là lưu. Và chúng ta load lại trên tin tức. Và đây là thành quả ha. Còn bài viết chúng ta viết ở đâu? Chúng ta quay trở lại quản trị, vào viết bài mới. Thêm tiêu đề, và dưới đây là chúng ta sẽ viết bài viết cho mình. Và bây giờ chúng ta đã hoàn tất thiết kế xong một cái trang web bao gồm những trang giới thiệu, liên hệ tin tức cũng như là giao diện vô cùng bắt mắt và tuyệt vời, mà quý anh chị không cần biết một chút nào về coding hay là Go Gaming cũng có thể thiết kế được những hiệu ứng số nhảy như thế này, và những hình ảnh có những bố cục đẹp lạ như thế này, cũng như là những cái nút liên hệ ha. Và chúng ta có cái nút trở lại đầu trang ở bên đây, logo, số điện thoại, giờ giấc làm việc, liên hệ qua mạng xã hội. Thì bây giờ với tên miền miễn phí này có đuôi là unaudic.com hoặc là hai cái đuôi kia ở đằng sau. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu như quý anh chị muốn có một cái tên miền riêng cho mình, đó là myhousedhc.com hoặc là myhousedhc.com.vn, sẽ là địa chỉ cho cái website mà quý anh chị vừa tạo, chứ không phải dựa vào cái đuôi domain của cái hot free này nữa. Thì bây giờ phần tiếp theo, quý anh chị và các bạn hãy theo tôi từng bước. Tôi sẽ hướng dẫn quý anh chị mua một cái tên miền myhousedhc.com.vn và chọn cái tên miền đó về cái hot mà chúng ta dùng miễn phí này. Thì ở đây bây giờ đây là giao diện chính của cái tên miền. Trang tên miền ở ngay chính giữa đây là sẽ có cái ô nhập tên miền của anh chị ha. Thì anh chị nhập tên miền mà mình đã chuẩn bị sẵn, đã chọn từ trước, cũng như là cái level tên miền là .com.vn hay là .net gì đó. Thì quý anh chị nhập vào và nhấn kiểm tra ha, xem đã có ai sở hữu chưa. Ngoài tên miền .com.vn ha, quý anh chị có thể mua những tên miền quốc tế khác ha. Đây là thanh trượt nè, đó, quý anh chị có thể trượt để xem. Đó, rất là nhiều tên miền .xyz nè ha. Đó. Nhưng quý anh chị lưu ý thì tôi chỉ khuyên quý anh chị nên chọn những tên miền quốc tế
như là .com.net ha. Đó là hai cái được ưu tiên hàng đầu. Còn ở Việt Nam thì chúng ta mua .vn, còn bí bách quá thì chúng ta mua .com.vn ha. Không phải vì nó rẻ, mà có thể là .vn đã có người khác sở hữu rồi chẳng hạn ha, thì mình chọn cái tên miền, cái cấp level tên miền khác thôi. Đây là đăng nhập nè. Đó, quý anh chị mới vào là nó sẽ như thế này, lần đầu biết tới net ha. Rồi thì sau khi chúng ta nhấp vào đăng nhập, tôi đã chuẩn bị sẵn cái tab nè, nói sẽ dễ hướng dẫn ha, quý anh chị dễ theo dõi. Rồi giao diện đăng nhập này, chúng ta chưa có tài khoản, chúng ta sẽ có một câu hỏi dưới đây dành cho quý anh chị chưa có tài khoản. Chúng ta nhấn vào đăng ký, nhấn thẳng chuột trái vào luôn. Rồi ở đây chúng ta sẽ điền tên đầy đủ giống như trên chứng minh nhân dân của mình. Và email chúng ta sẽ thực hiện nhận những email xác nhận tài khoản, email xác nhận đơn hàng và đơn hàng thành công ha. Tôi sẽ lấy một cái email demo và số điện thoại của chúng ta đang dùng. Mật khẩu, nhập lại mật khẩu. Mật khẩu sẽ bao gồm từ 14, 16 ký tự, bao gồm chữ thường, chữ viết hoa. Chữ viết hoa ở trên bàn phím chúng ta có thể chọn caps lock, xong rồi nhấn một ký tự nó sẽ tự động viết hoa, hoặc chúng ta nhấn shift giữ E là chữ A sẽ viết hoa ha. Còn tiếp đến nữa, chữ thường viết hoa. Tiếp đến nữa chúng ta sẽ có ký tự là số ở trong mật khẩu, và ký tự đặc biệt đó là chúng ta có những ký tự đặc biệt bao gồm chấm than, a còng, ký tự hăng, ký tự đô la, ký tự phần trăm và ký tự sau, mở ngoặc đơn, đóng ngoặc đơn ha. Chúng ta sẽ nhấn shift 1, shift 2, shift 3 sẽ ra những ký tự đó ở những con số ở nằm ngang ở trên bàn phím. Thì chúng ta nhập một cái mật khẩu bất kỳ ha. Chúng ta đừng có nhập mật khẩu đơn giản quá để dễ bị đánh cắp thông tin. Rồi sau khi nhập lại mật khẩu, quý anh chị chọn tôi không phải robot, rồi nhấn vào nút đăng ký. Và chúng ta nhấn đăng ký. Vui lòng truy cập vào cái email vừa lúc nãy chúng ta vừa tạo tài khoản để kích hoạt tài khoản nha. Rồi truy cập vào mail, chúng ta đã có một cái mail ở hộp thư đến ở phần chính. Chọn vào đây, chúng ta nhấn vào cái nút màu xanh ở giữa có chữ màu trắng xác nhận tài khoản. Chúng ta nhấp chuột trái vào, đồng nghĩa với chúng ta đã đăng nhập ha, với cái tên ha. Chưa có tài khoản và đăng ký tài khoản thì chúng ta sẽ về chung một cái giao diện như thế này ha. Đối với những anh chị đã có tài khoản rồi ha, cũng vậy luôn. Chúng ta sẽ nhập vào cái tên miền và từ khóa. Ở đây tôi đã chuẩn bị cho hướng dẫn, chuẩn bị một cái tên miền .com.vn để hướng dẫn cho quý anh chị dán gà ha. Đó, đây là chuẩn bị rồi. Tôi đã kiểm tra trước cái tên miền này cho khách hàng của tôi, thì bây giờ tôi cũng thực hiện lại để cho quý anh chị dễ theo dõi ha. Rồi sau khi quý anh chị nhập cái tên miền và kiểm tra thì sẽ đến, nó sẽ lót ra ha, nó kiểm tra nè ha. Đây chưa có ai sở hữu nè. Phí đăng ký và duy trì hàng năm nè là 450.000 cho .com.vn, còn .vn là 660.000 ha. Rồi bây giờ khách hàng yêu cầu tôi mua cái .com.vn thì vì thế tôi sẽ chọn mua, chuột trái vào ha. Rồi tiếp tục chuột trái, tiếp tục đến cửa hàng, đến giỏ hàng chứ. Rồi ở đây chúng ta sẽ có cái tên dịch vụ là tên miền, tên sản phẩm ha. Thời gian sử dụng 1 năm, 2 năm, 3 năm. Đối với tên miền thì chúng ta mua nhiều năm nó không có giảm, nhưng mà hốt tiên mua 2 năm là bắt đầu giảm phần trăm cho chúng ta rồi. Chuyển khoản theo thông tin này được tài khoản nè, nội dung chuyển khoản ha, không thanh toán theo đúng thông tin này sẽ được hỗ trợ Inet gọi điện lại theo số điện thoại mà nãy chúng ta đã ghi vào cái thông tin khách hàng để hỗ trợ chúng ta, hoặc có thể là kết bạn Zalo để giúp chúng ta ha.
Để có thể thiết kế trên nền tảng web, quý anh chị truy cập vào đường link đó là www.tiktok.com/a-sale.com, hoặc là ở trên TikTok của mình, quý anh chị chỉ nhấn vào tìm kiếm, nhấn vào a-sale.com sẽ ra kênh TikTok của Hường Chuyển Sale. Có rất nhiều tiếp và hữu thực ngắn để quý anh chị có thể tạo một website hoàn chỉnh cho mình ha. Hãy like và cho Hường Chuyển Sale một lượt đăng ký để những lúc có video mới, quý anh chị sẽ được nhận thông báo, xem những cái hướng dẫn để khởi tạo một website gồm menu, logo và những nút thích 4,7 triệu như thế này. Form đăng ký tài khoản, giỏ hàng, form tìm kiếm, cách hiện sản phẩm trên trang chủ ha, hiện theo danh mục, rồi tạo form nhận khuyến mãi lớn, và phần chuyên trang ở dưới này, fanpage, tin tức, rồi những cái nút icon như thế này ha. Nếu quý anh chị thấy hay thì đừng quên cho một like và một lượt đăng ký để khi kênh Hường Chuyển Sale có video mới, kênh YouTube sẽ thông báo đến quý anh chị. Nếu như quý anh chị có thắc mắc hay chưa hiểu hoặc muốn đóng góp cho kênh Hường Chuyển Sale thì hãy để lại bình luận dưới video này, hoặc quý anh chị có thể liên hệ trực tiếp đến Facebook, Instagram, Zalo để có câu trả lời sớm nhất. Link tôi để ở dưới phần mô tả. Cảm ơn quý anh chị đã xem video. Chúc quý anh chị có một ngày tốt lành, giữ an toàn và sức khỏe cho bản thân, gia đình trong mùa dịch này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.